Từ xa xưa cho đến nhà Tần tiêu diệt lục quốc, vùng ven biển phía nam sông Dương Tử thuộc về xứ Bách Việt. Các bộ lạc thổ dân sống ở đây, thời tiền Tần gọi là người Việt. Bởi vì có nhiều chi nhánh của bộ lạc nên gọi họ là Bách Việt. Video này, chúng ta cùng nhau đi tìm hiểu về vấn đề Tần Thủy Hoàng sau khi thống nhất Trung Hoa đã tiến công tiến đánh vào các bộ lạc Bắc Việt như thế nào. Ngày nay, Âu Việt là tỉnh Chiết Giang, Mân Việt là tỉnh Phúc Kiến, Đông Việt là tỉnh Giang Tây, Hồ Việt là tỉnh Hồ Nam. Còn Quảng Đông được gọi là Nam Việt, đảo Hải Nam được gọi là Chiêm Việt, Quảng Tây được gọi là Âu Việt, Vân Nam là Điền Việt, còn miền Bắc Việt Nam được gọi là Lạc Việt. Khu vực hai tỉnh Hồ Nam, Giang Tây có nhiều nhánh sông của sông Trường Giang, thuận tiện cho nhà Tần đi thuyền để chở quân, vận chuyển lương thực để tiến vào. Nhanh chóng, hai tỉnh này trở thành khu vực của lãnh thổ nhà Tần. Khu vực Bách Việt sinh sống có khí hậu ôn hòa, mưa nhiều, sản vật phong phú, lãnh thổ rộng lớn, địa hình bị núi chia cắt, cách xa vùng Trung Nguyên Trung Quốc. Sau khi thống nhất Trung Hoa, Tần Thủy Hoàng phong Từ Tùy làm tướng quân, Triệu Đà làm phó tướng, dẫn theo 50 vạn đại quân tiến đánh Bách Việt. Vì tộc Bách Việt sống ở nhiều vùng khác nhau, quân Tần chia thành 5 đạo quân khác nhau. Hướng số 1 xuất phát từ Nam Xương, Giang Tây đi đánh Chiết Giang, Phúc Kiến. Hướng số 1 nhanh chóng thắng lợi vì địa hình Phúc Kiến quá nhiều đồi núi. Hướng số 2 tiến đánh Kỵ Điền Lĩnh áp sát Bắc Quảng Đông. Hướng số 3 tiến từ Trường Sa tiến đánh Quảng Châu. Hướng số 4 từ Trường Sa tiến đánh Hạ Châu. Hướng số 5 từ Trường Sa tiến đánh Quế Lâm. Tuy nhiên, 4 hướng đánh gặp sự phản kháng quyết liệt từ người Bách Việt bản địa đã gây thiệt hại nặng nề cho quân Tần. Bách Việt dù dân cư ít, vũ khí lạc hậu nhưng ý chí phản kháng rất cao. Mặc dù 4 hướng có tới 40 vạn quân, quân số áp đảo nhưng quân Tần tiến đánh rất chậm chạp. Tướng Từ Tùy trở nên cáu giận, giết người vô tội vạ khiến dân chúng và binh lính phẫn nộ. Khí hậu phương Nam ấm áp đã làm cho quân phương Bắc khó chịu và ngột ngạt. Khi quân Tần tiến xuống dãy núi lĩnh Nam, họ mới bị ngỡ ngàng trước chiến trường khắc nghiệt và sự kiên cường của người Bách Việt ngoài sức tưởng tượng. Theo sử sách ghi lại, sức phản kháng quân Bách Việt ở Quảng Tây vô cùng mạnh mẽ, con đường tiếp tế lương thực bị quân Bách Việt đánh phá, kết quả quân Tần đại bại bị mất cả quân lẫn tướng. Mặc dù tướng của bên Bách Việt có hy sinh thì họ vẫn không đầu hàng, vẫn đoàn kết tập kết lên những khu rừng núi. Khi Tần Tùy báo về Tần Thủy Hoàng về tình trạng bị phá hủy quân lương, Tần Thủy Hoàng quyết định cho đào một kênh lăng ở phía bắc Quế Lâm để kết nối sông Dương Tử với sông Châu Giang. Đó là lĩnh Cử hay kênh Hưng An nối liền sông Tương với sông Ly, hiện nay vẫn còn. Lộc vốn là người gốc Việt giữ chức ngự sử giám của nhà Tần. Lộc am hiểu địa hình vùng lĩnh Nam, lại giỏi về sông nước nên đổ thư giao cho giám Lộc, phụ trách công việc vận chuyển lương thực và khai linh cừ để mở thông đường thủy. Dù chỉ là con kênh dài 36 km nhưng nó đã giúp quân Tần kết nối được sông Dương Tử vào sông Châu Giang. Điều này giúp quân Tần có thể chở lương thực theo những con sông về Nam Ninh và Quảng Châu, đánh dấu bước ngoặt trong cuộc chiến với Bách Việt, qua đó giúp quân Tần tiến xuống phương Nam để tiến vào Quảng Đông, Quảng Tây. Trước khi có kênh Linh Cừ ở Hưng An, quân Bách Việt trước sự lãnh đạo của các tướng Dịch Tu Hống, Quảng Tây, cùng với thục phán An Dương Vương xuất quân từ Hà Nội tiến lên chiếm lại được Nam Ninh đẩy quân Tần về phía Quảng Châu. Mặc dù khi đi quân Tần 40 vạn quân nhưng chết mất 30 vạn quân, nhưng quân Bách Việt cũng bị thiệt hại nặng nề không thể truy quét hết được quân Tần. Do quân Tần chủ yếu là binh lính miền Bắc Trung Quốc, không đủ vợ con, nên khi sa lầy ở Bách Việt đã chủ động lấy các cô vợ Bách Việt. Đó cũng là duyên cớ mai này Triệu Đà thành lập nhà nước Nam Việt ly khai khỏi Trung Hoa. Khi tấn công Bách Việt, Triệu Đà được Tần Thủy Hoàng phong làm phó tướng cùng với Đồ Thư, Từ Tùy. Khi Từ Tùy chết, Tần Thủy Hoàng phong nhậm Tiêu xuống làm tổng tư lệnh đem thêm 10 vạn quân nữa xuống tiến đánh Bách Việt, còn Triệu Đà vẫn là phó tướng. Theo sử ký Tư Mã Thiên, trong khoảng thời gian này 208 trước công nguyên, 207 trước công nguyên, quận úy Nam Hải là Nhâm Hiêu bị bệnh nặng rồi chết, giao quyền cho cấp phó Triệu Đà. Triệu Đà nhân dịp đó giết hết những quan lại nhà Tần bổ nhiệm ở lĩnh Nam, cất quân đánh chiếm quận Quế Lâm, Tượng quận, tự xưng Nam Việt Vương, chính thức ly khai khỏi nhà Tần. Để mở rộng lãnh thổ, Triệu Đà cho quân đánh xuống Âu Lạc. Chiến tranh Việt Tần là cuộc đụng độ lịch sử đầu tiên giữa người Việt và nước Trung Hoa thống nhất. Các sử gia hiện đại Việt Nam coi đây là cuộc chiến chống ngoại xâm đầu tiên của Việt Nam. Lãnh thổ nhà Tần đã mở rộng về phía Nam, bao gồm các quận Nam Hải, Quế Lâm và Tượng. Triệu Đà dùng kế nội gián bằng cuộc kết hôn giữa con trai mình, Trọng Thủy, và con gái An Dương Vương là Mị Châu. Sau khi nắm được bí mật quân sự của An Dương Vương thông qua con trai, Triệu Đà đã thành công trong việc chinh phục Âu Lạc, buộc An Dương Vương bỏ chạy và nhảy xuống biển tự tử, kết thúc thời kỳ An Dương Vương.